Tập 11. Có phải lần trước tôi tới chỗ anh khám bệnh rồi rơi ở chỗ anh không? Thưa sao? Tôi không thấy. Không phải chứ? Bố, con về rồi. Tiểu Quỷ, con đội mưa lớn như vậy về sao? Xe đâu rồi? Đi bộ về đó hả? Không phải đâu. Giữa đường gặp mưa con đi qua gặp bác phụ, để xe ở nhà bác ấy rồi lấy dù về. Thông minh quá. Tan làm rồi sao? Chân chú hồi phục sao rồi? Đỡ hơn nhiều rồi đó. Bố cháu giỏi lắm. Cháu xem đỡ sưng rồi nè. Vậy thì tốt quá. Chú lại, chú ngồi chơi nha. Bố con có việc con bận một chút nữa con xuống nấu cơm. Bận suốt ngày bận thôi. Tên tội phạm này đúng là cung cấp được manh mối quan trọng. Con dao vẽ tranh sơn dầu này là của thằng Lăng. Bây giờ cũng coi như có chút manh mối. Đường dây này có Khấu Tuyết Tùng ở Đài Loan, Sói Tuyết ở Lô Môn. Tiếp theo xuống là thằng Lăng Trương A Thủy, bao gồm cả Mã Ba đã chết. Toàn bộ người của đường dây này đều là người thi hành. Cái gọi là chiến dịch Bàn Thạch, nếu như bắt được thằng Lăng, nhất định sẽ tìm ra được Sói Tuyết. Nói rất đúng, nhưng phạm vi đối tượng điều tra, giáo viên trung học Lô Môn không nhỏ đâu. Dù có mò kim đáy biển, chúng ta phải tìm cho ra manh mối. Tên thằng Lăng khi đó nhất định có mặt ở bệnh viện, nên chúng ta nhất định phải tập trung lực lượng từ trong những người có mặt ở bệnh viện khi đó, tìm ra điểm đột phá. Vâng, căn cứ theo lời khai của Lô Hữu Thuận, tay chân của Từ Văn Chính có lẽ đều bị tóm gọn rồi, nhưng mà vẫn còn một con cá đã lọt lưới. Cú mèo, đúng chính là cú mèo. Tiểu Quỷ, Tiểu Quỷ vào đi. Cơm nước nấu xong rồi con cũng không ăn. Vừa về con đã trốn trong này rồi. Con làm cái gì vậy chứ? Đây con không đói đâu bố. Con đây là con đang bận gì vậy? Con đang tìm chữ đó. Con tìm chữ gì? Bố con nói cho bố nghe. Bố đừng nói ai khác nghe nha. Con đang giúp Trương gia kế bắt đặc vụ. Đặc vụ? Tiểu Quỷ, sao con cứ không nghe lời của bố vậy chứ? Không phải bố đã nói với con rồi sao? Tránh xa mấy chuyện này ra đi. Không nhớ hay sao chứ? Lần trước đặc vụ vào sân nhà chúng ta uy hiếp con đã quên chuyện này sao? Bọn chúng dám ở trong bệnh viện giết người trước mặt của con. Đây là chuyện giỡn, sao không được động vào mấy chuyện này nữa? Không phải đã nói với con rồi hay sao con? Bố làm sao vậy? Chuyện con làm không phải chuyện tốt sao? Nhưng chuyện tốt của con này con gái. Bố đã sống tới tuổi gần đất xa trời rồi. Cả đời này chỉ hy vọng con có thể bình bình an an. Có một số chuyện cũng không thể động vào đâu. Nghe lời bố đi. Nếu con động vào rồi thì sau này có muốn cũng không thể thoát ra được. Con biết rồi, chỉ lần này thôi, một lần thôi. Con người ta đó, nếu không đâm phải tường thì không biết quay đầu. Còn đó, con chính là, cho dù có đâm phải tường cũng không biết quay đầu. Thôi được rồi, ăn nhanh lên đi. Con biết rồi, con thiệt tình. Nhanh lên đó. Cậu xem đi, trên đây là một chiếc đũa. Đầu này của chiếc đũa gắn với một đoạn dây thép hình chữ U. Còn cái chai phía dưới này làm tăng thêm sức mạnh cho đầu dây này. Sợi bông này kéo đầu này của chiếc đũa. Điểm mấu chốt là nằm ở đầu hương này. Khi đầu hương này cháy tới đoạn sợi bông, nó sẽ làm đứt đoạn dây. Sau đó sợi thép sẽ rơi vào trong ổ cắm, gây ra đoạn mạch. Đây gọi là nguyên lý đòn bẩy. Cảm ơn chú Quốc sư phụ. Cái đám đặc vụ này, chúng nó cái gì cũng nghĩ ra được. Đúng là quá khôn ngoan. Mọi người cứ làm việc đi nha, tôi đi trước. Dạ được, cảm ơn chú, vất vả rồi. Đây là một thiết bị hiện giờ. Trước khi ngắt điện có những ai cần ở đó. Có Lộc Thành, còn có Bạch Quỷ. Nhưng mà Bạch Quỷ nói hôm đó cô ấy ở đó là vì Lộc Thành, nhất định muốn đưa trà cho cô ấy ở đó. Tôi cho rằng nếu tính tới vấn đề kéo dài thời gian thì trong cả đoạn thời gian này tất cả mọi người trong bệnh viện đều đáng nghi ngờ hết. Đây đúng là vấn đề nan giải. Đồng Bân, kiểm tra tất cả hồ sơ của những bệnh viện, nhà máy có mặt tại hiện trường ngày hôm đó, đồng thời phải sàng lọc lại trước đó có những ai từng làm giáo viên trung học rõ.
Bạch quỷ. Chị Hồng Mai, em tới tòa nhà chuyên gia làm gì em? Em đang đợi người đó để đưa đồ. Đưa đồ sao chị đưa giúp cho dạ thôi khỏi đi. Là cái này sao lại còn giấu? Đưa chị coi đi. Tạp chí sao? Đưa cho ai? Kế Đan Vương, Kế Đan Vương. Hai người có chuyện gì giấu chị phải không? Dạ không có. Có chuyện gì? Không cho anh tới thư viện. Anh lại biết tìm bạch quỷ có năng lực quá. Anh giải thích coi sao không giao nộp giấy này lên. Hôm đó ở thư viện tiện tay bỏ vào túi. Sau đó giặt quần áo mới tìm thấy anh định lừa ai. Thật đó. Cố tình đúng không? Phải đó thì làm sao? Mấy người muốn biết đặc vụ là ai, tôi cũng muốn biết hơn đó. Bây giờ bọn chúng lấy tính mạng của đàn anh An Giang Sơn để uy hiếp tôi. Cô nói tôi phải làm sao đây? Anh nên tin tưởng công an. Xảy ra chuyện lớn như vậy, anh phối hợp với đặc vụ chơi bài điệu hổ. Ly Sơn ở bên ngoài, bạch quỷ thì xuất hiện ở nơi không nên xuất hiện. Chưa đủ phiền phức sao? Cô nói thẳng ra đi. Cô đang nghi ngờ tôi hay là bạch quỷ? Tôi nghi ngờ cả hai. Trước khi chân tướng thực sự được rõ ràng, mời anh chấp hành mệnh lệnh. Tịch thu hết tờ giấy và tạp chí. Đội trưởng chúng tôi đã điều tra Lộc Thành 2 lần rồi. Bố của Lộc Thành và giám đốc Hàn của nhà máy chúng ta là chiến hữu. Trong một lần chiến đấu vì để yểm hộ cho giám đốc Hàn, ông ấy đã hy sinh. Giám đốc Hàn để trả ơn đã nuôi lớn Lộc Thành cho học đại học. Trong trường đại học, thành tích của Lộc Thành đều rất tốt. Sau khi tốt nghiệp thì giám đốc Hàn liền giữ cậu ấy ở bên cho làm thư ký của nhà máy. Cậu ấy vừa chăm chỉ vừa tích cực việc lớn, việc nhỏ đều dành làm hết, làm việc rất cẩn trọng. Vậy còn Lý Quang Minh thì sao? Nếu xét về hồ sơ thì trưởng phòng Lý không có vấn đề gì. Trước khi Trương A Thủy xảy ra chuyện, Lý Quang Minh vẫn nằm viện suốt, chưa từng bước ra khỏi cổng bệnh viện. Nếu như quả đúng là có vấn đề thì chắc chắn phải có người câu kết với anh ta trong ứng ngoại hợp mới đúng. Nhưng mà lúc đó không ai tiếp xúc với anh ta. Tên Trương A Thủy này sau khi tỉnh lại nhất định là dùng mật ngữ gì đó nói chuyện với ai đó. Nếu không thằng Lằn làm sao mà biết được chứ? Nếu ở trong không có manh mối thì phải bắt đầu từ tên thằng Lằn này. Những hồ sơ này đều là sau khi tôi họp với Ủy ban Giáo dục thành phố xong đã lọc ra được những giáo viên trước và sau giải phóng đều nằm ở trong đây. Đặc biệt là những người có thể liên quan tới việc nghiên cứu năm đều là đối tượng điều tra trọng điểm rõ. Là kẻ nào đã dám chọc giận đồng chí bạn Hồng Mai của chúng ta anh? Tôi không có thời gian đó đâu. Tôi hiểu rồi. Xem ra việc điều tra Kế Đan Dương ra ngoài nhà máy đã có người nắm tay trên của cô. Sao anh biết chuyện đó? Kế Đan, Vương kêu bạch quỷ đi điều tra nguồn gốc của dòng. Chữ này tôi có thể không biết sao? Anh nói coi Kế Đan Dương này trước đó giấu chuyện thư đe dọa cũng thôi đi, lần này còn giấu cả tờ giấy mà đặc vụ gửi cho anh ta. Sau đó lại kêu bạch quỷ đi điều tra nguồn gốc của nó. Còn bạch quỷ chuyện của bản thân mình còn lo chưa xong, lại còn giúp Kế Đan Dương điều tra nguồn gốc của dòng chữ này chứ. Tôi nói hai người đó đều là cần phải cho đi rèn luyện. Chính là thiếu rèn luyện đó. Rèn luyện với ai? Với anh. Tôi không có cái gan đó đâu. Về đi, để tôi về nói với hai người bọn họ nè. Có phải Kế Đan Dương lại có phát hiện gì mới hay không? Đây, các dòng chữ trên này toàn bộ đều được cắt từ tạp chí xuống. Bạch quỷ mới tìm được một nửa. Những tạp chí này ở đâu ra? Thư viện thành phố. Thư viện thành phố. Nếu đã có ý tưởng rồi thì tiếp tục dựa vào manh mối đó đào sâu đi. Được rồi, tôi đi đốt nước cho cô bớt giận đi. Tức muốn chết. Đăng Dương, xin lỗi nha, đã đưa tờ giấy kia cho chị Hồng Mai. Tôi biết rồi, bọn họ không làm khó cô chứ không có. Tôi rất hiểu tính của chị ấy. Có phát hiện gì mới không? Tôi tìm được một nửa trong số những chữ trên giấy. Tôi phát hiện ra đều là chữ cắt từ một số tạp chí mỹ thuật. Cũng coi như cung cấp cho nhóm bạn Hồng Mai một con đường phá án mới. Tôi còn phát hiện ra những tạp chí mỹ thuật đó đều có cùng một người mượn đọc.
Tên là Chu Tuấn. Chu Tuấn tập với lĩnh vực mỹ thuật. Đan Dương, tôi nói gì sai sao không có cảm ơn? Tôi cảm thấy chuyện này tốt nhất vẫn nên giao cho chị Hồng Mai, cho tổ công tác đặc biệt đi điều tra. Dù gì chuyện này bạch quỷ. Có thể phiền cô giúp tôi chuyện nữa không? Cái gì mà phiền với không phiền. Anh tín nhiệm tôi là tốt rồi. Anh nói đi tới hiệu sách Tân Hoa, tìm giúp tôi một cuốn sách. Đường Hà Đê Chu Tuấn. Chu Tuấn, vào đi. Đăng Vương tập văn. Sao tự nhiên lại có hứng thú với tranh sơn dầu vậy? Cũng không phải là hứng thú, chỉ là tiện xem thôi. Cô tới đúng lúc lắm. Cô thấy bức tranh sơn dầu này sao? Cũng được đó. Tranh sơn dầu chú trọng hình dáng, ánh sáng và màu sắc. Nhưng mà tôi cho rằng chỉ cần là tác phẩm sinh động, đầy cảm xúc thì đều là tranh đẹp. Cô còn hiểu mấy thứ này sao? Có chút xíu thôi. Nè Đan Dương, anh thư giãn xong chưa? Sổ ghi chép đâu? Hôm nay chúng ta dịch thêm 5 trang đó được. Không may tôi còn một đống nhiệm vụ chưa làm xong. Tôi thật sự không rảnh cùng cô ở đây chơi trò ghép chữ đâu. Đây cũng là nhiệm vụ đó. Tôi nói anh nghe, anh hãy coi mấy chữ này là đặc vụ mà tìm đi, biết không? Nè nè, coi đi coi nè. Bác. Đây. Có phải là cái này không? Hồng Mai, có phải cô quên thân phận của mình là gì rồi không? Chút nữa quả thực không được. Tôi xin phép giám đốc, chúng ta đem tài liệu này về điều tra có được không? Chỉ có 17 chữ thôi đã tìm được một nửa rồi. Anh nhanh lên đi, nhanh lên. Tiểu Trương, mau chóng sắp xếp xong chỗ sách độc giả đã trả rồi đi. Chu Tuấn, lại là anh ta. Không ngờ thư viện này còn có một độc giả trung thành như vậy. Nhìn ngày thì tôi thấy đây là mượn đọc tức lễ tuyên thệ. Giám đốc Lạc Công An, bạn làm phiền một chút. Cháu muốn mượn chú xem thông tin đăng ký của tất cả mọi người tới thư viện trong 1 tháng gần đây. Chúng cháu muốn mượn điều tra được chứ? Nhưng mà các cháu điều tra xong phải mau chóng trả lại đó. Chỗ chú quản lý phải lưu lại hồ sơ, không thành vấn đề được. Dạ trước lễ tuyên thệ, người tên là Châu Tuấn này đã đăng ký 7 lần ở phòng mượn đọc, nhưng sau đó thì không có ghi chép nữa. Theo phán đoán của tôi, rất có khả năng người này chỉ mượn bút danh của Chu Tuấn. Dạ đội trưởng, đây là danh đăng ký của tất cả mọi người ở phòng mượn đọc sách trong 1 tháng này, nhưng vì số lượng người quá đông, chúng ta bây giờ cần thời gian điều tra gặp khó khăn. Vậy đi, tôi đi xin chỉ thị của cục thành phố, phái người chi viện, bắt đầu từ người có tần suất mượn đọc cao nhất. Dạ phải rồi. Còn một phát hiện, Chu Tuấn này thường đọc nhất là tạp chí mỹ thuật. Trên thẻ mượn đọc cuốn sách liên quan đều có tên của anh ta. Tạp chí mỹ thuật. Cho nên tôi nghi ngờ, nếu người này thật sự là thằng lằn giết Trương A Thủy, liệu có khả năng là giáo viên mỹ thuật không? Tìm thấy người này sẽ là bước đột phá lớn. Vào đi. Đan Dương tới rồi sao? Sao đây lại muốn ra ngoài nhà máy sao? Tôi nghĩ cậu chắc là có phát hiện mới trang 53. Hy vọng giúp ích cho mọi người. Bạn Hồng Mai từng nói tôi phải tin các anh, cho nên sau này tôi sẽ không tham gia chuyện này nữa. Nhưng mà mọi người sau này đừng nghi ngờ bạch quỷ. Chu Tuấn. Là Chu Tuấn. Sao anh ấy lại biết được? Ít nhất chỗ chứng cứ này khớp nhau rồi. Đường Hà Đê. Tác giả có lẽ là người bản địa, có thể sưu tập đưa vào sách, có thể thấy khả năng hội họa rất giỏi.
Anh nói coi bức tranh này của anh ta còn có một chút phong cách hội họa của Rino A bậc thầy trường phái ấn tượng nước Pháp. Nè, so với anh thì sao? Tranh sơn dầu của tôi không được đâu, còn chưa tới mức sơ cấp. Lão Khương chỉ khiêm tốn mà thôi. Tôi thấy bố cục bức tranh này của anh ta có chút vấn đề đó. Cô coi đi, căn nhà này của nó ở vị trí hình như không phù hợp lắm. Nhưng theo tôi tìm hiểu, Chu Tuấn Giả đã chết này căn bản không biết vẽ. Hơn nữa tôi cũng điều tra rồi. Tòa soạn tạp chí nói người này vẫn luôn chưa bao giờ nhận tiền nhuận bút. Địa chỉ cửa bưu điện cũng là giả. Anh nói coi anh ta nhất định phải dùng thân phận giả, còn phải không ngừng đăng tác phẩm lên là tại sao? Chắc chắn anh ta rất quan tâm cách nhìn của giới mỹ thuật chủ lưu dành cho anh ta. Tôi thấy anh ta chắc chắn là người si mê hội họa. Si mê hội họa sao? Người ẩn nấp trong bóng tối lại ảo tưởng dùng bút vẽ để khắc họa ánh sáng. Cuộc đời như vậy có phải là rất bi kịch không? Cục trưởng A, tôi đã kêu cục trưởng Rock điều tra tất cả giáo viên mỹ thuật trong 10 năm gần đây của trường tiểu học, trung học toàn thành phố. Tôi cũng đề nghị đơn vị liên quan mau chóng tổ chức một cuộc thi tranh sơn dầu. Các cô cậu nói coi Chu Tuấn Giả này sẽ tham gia hay không dạ? Báo cáo vào đi. Báo cáo chủ nhiệm, Bạch Minh Hán nhận được thư của thằng Lăng, lại nói không nhìn thấy, rõ ràng là giấu đầu lòi đuôi, chứng minh người này chính là Cú Mèo. Cú Mèo. Tuy tôi chưa từng gặp người này, nhưng mà tôi có thể cảm nhận được hắn ta là người có bản lĩnh. Nếu không thì năm đó Từ Văn Chính đã không trọng dụng hắn ta như vậy. Với lại tôi cho rằng Cú Mèo này chưa chắc kém hơn Sói Tuyết của cậu đâu. Ý của chủ nhiệm muốn nói Sói Tuyết có thể giết chết Trương A Thủy giữa rừng, bảo vệ nghiêm ngặt. Tôi đánh giá rất cao năng lực của hắn. Nhưng cậu có thể đổi góc độ khác để nghĩ coi, nếu Sói Tuyết và Cú Mèo liên thủ với nhau thì chiến dịch bằng thạch kia chẳng phải lo không thành công nữa. Với lại trong mắt của đảng Cộng sản, họ đều là những người không trong sạch. Họ cũng không có cơ hội làm một người dân thường, bình yên. Cậu nói với hắn, chỉ cần hắn chịu ra mặt, muốn cái gì đưa cái đó rõ. Đan Dương ngồi ăn chung đi. Không cần đâu, tôi vẫn nên tới khu vực ăn uống của chuyên gia ăn cơm thì hơn. Sao vậy? Không muốn nhìn thấy tôi, sợ tôi lại coi người ta thành nghi phạm đó. Dù sao cũng bị nghi ngờ rồi, không ngại để mấy người thoải mái. Nghi ngờ tôi có vấn đề gì thì cứ hỏi tôi đi. Đại chuyên gia kế phiền anh cũng hiểu cho một chút. Đây là công việc của tôi. Đừng cả ngày từ sáng tới tối phải chịu uất ức như vậy. Tôi chịu uất ức thì nói với ai đây? Tôi mong cô đôi khi để ý góc nhìn được, không nhìn nhận vấn đề khác một chút. Anh tài giỏi, cảm ơn anh. Lúc ăn cơm bực bội không tốt cho bao tử đâu. Đăng Dương, cuốn tuyển tập tranh sơn dầu Tây Xuyên kia của cậu đã giúp ích rất nhiều cho chúng tôi đó. Nói coi cậu nghĩ thế nào? Rất đơn giản, thư đe dọa và chữ trên mảnh giấy cơ bản đều là cách từ giấy trắng phủ trên tạp chí. Nơi có thể thấy nhiều tạp chí như vậy ngoài thư viện thì chính là nhà sách. Nhìn tôi làm gì? Cô coi cái đầu của nhà khoa học người ta đi. Đúng là khác biệt đó. Nghĩ vấn đề sẽ xuất phát từ nhiều góc độ thì sẽ có phát hiện mới có, đúng không? Phải rồi, tôi nói anh ta tài giỏi rồi mà. Nè Đan Dương, có một câu đố muốn hỏi cậu. Hai hình một thể 4/8 đầu, đáp án của câu này là gì? Hỏi về cái gì? Về chữ động vật hay là cái gì? Tự đoán đi, như vậy làm sao mà đoán? Tập văn. Đội trưởng Trần vừa cho tôi một câu đố. Tôi không hiểu cô giúp tôi nghĩ đi câu đố gì. Hai hình một thể 4/8 đầu. Có lẽ là hỏi về một chữ, đó là chữ gì?
Tôi nghĩ là tôi biết đáp án. Giếng 4 chia 8 đầu đúng là chữ giếng rồi. Sao tự nhiên lại chơi đố chữ vậy? Đây là câu hỏi khó Hồng Mai đưa ra cho tôi. Người đầu gỗ như tôi không suy nghĩ ra được cái này. Xin hỏi hai vị chuyên gia, một người giỏi hội họa, anh ta có thể có đặc điểm gì? Tôi là người ngoài ngành. Tôi cảm thấy đó chính là quan sát. Quan sát. Vậy tôi ngày nào cũng quan sát, nhưng mà tôi không biết vẽ. Điều này chứng tỏ khả năng quan sát của cô vẫn chưa đủ, còn phải học hỏi thêm. Thì con người cũng có thể hoàn hảo đâu. Đội trưởng, anh nói coi chuyên gia hạ được đó. Cái này cô ấy cũng có thể đoán ra được. Quan trọng là bây giờ chúng ta cũng biết đáp án này. Nhất định không thể để cho đặc vụ cướp được trước. Phải hai cậu qua đây đi dạ đội trưởng. Nơi ở của Trương A Thủy, nơi anh ta từng ra vào. Tất cả bạn bè thân hữu chỉ cần có thể liên quan tới Trương A Thủy. Ở đâu có giếng thì ở đó tra cho tôi. Còn nhớ câu đố chữ của tôi từng nói với mọi người, 2 hình 1 thể 4 chia 8 đầu. Đáp án chính là giếng. Bây giờ tôi không cần biết là giếng nước, giếng trời, giếng ống, tên người, tên địa danh, chỉ cần có thể liên quan tới chữ giếng. Ở đâu có giếng thì điều tra hết cho tôi. Kẻ địch bây giờ cũng biết được đáp án. Chúng ta nhất định phải đi trước kẻ địch rõ. Ứng suất kéo tối đa trong thân thiết bị. Áp dụng định luật Hóc để tổng quát. Cuối cùng tìm ra giá trị. Phạm vi này đàn anh An từng nói với tôi rồi, nhưng vẫn chỉ là suy đoán của anh ấy, vẫn chưa đưa ra kết luận. Kết luận này do chúng ta xác định. Chúc mừng anh, cuối cùng đã dịch xong cuốn sổ ghi chép của đàn anh rồi. Cảm giác 10 mấy ngày nay đối với tôi giống như đàn anh An ở trong phòng thí nghiệm mấy tháng trời vậy. Cuối cùng cũng dịch xong. Có được thứ này trong lòng chúng ta cũng vững tâm hơn. Đàn Dương, có phải chúng ta nên chúc mừng một chút không? Tập văn chúc mừng gì vậy? Cuối cùng Đan Dương đã dịch thành công sổ ghi chép của An Văn Sơn rồi. Vậy sao chúc mừng Đan Dương nha. Giỏi quá, chúc mừng Đan Dương. Tới đây. Tới liền đây. Bác sĩ Bạch, cô là ai? Tôi nghe nói ở đây ông thu mua thảo dược. Tôi đem thuốc tới cho ông. Đây là thuốc cô hái sao? Quá trưa rồi, thuốc đều bị nát hết, có dùng được không? Thuốc này ông coi đi, sau đó trả bao nhiêu thì trả. Trong nhà cũng sắp không có gì ăn rồi. Được, tôi đi lấy tiền trả cho cô. Cảm ơn bác sĩ Bạch, này còn cái vỏ. Lần sau tới đưa thuốc sẽ lấy bác sĩ Bạch. Ở dưới đáy vỏ có thuốc ông cần đó. Ba 4 giờ chiều mai. Bố ơi. Bố à, sao bố lại ngồi đây nghỉ một chút? Bố lại đi hái thuốc sao? Đâu có, đây là người ta đem tới. Con đem đi phơi cho bố nha. Thôi được rồi, con vừa đi làm về mệt rồi, nghỉ ngơi đi. Chuyện này sao để cho bố làm được chứ? Con mới vừa đi làm về mà mệt rồi. Để bố tự làm không sao đâu. Con nghỉ ngơi đi, nghe lời bố. Để bố làm cho vậy. Con đi nấu cơm đó được rồi.
Có đồ. Ở đây thiệt nè. Cái tên đặc vụ này đúng là biết giấu thiệt đó. Ai có thể nghĩ ra hắn để đồ trong nhà của Mã Ba? Thấy chưa? Đúng là nơi nguy hiểm nhất mới là nơi an toàn nhất. Sau khi Mã Ba chết, nhà bị niêm phong cũng không có ai dám bước vào. Cái tên Trương A Thủy này đúng là cái gì cũng nghĩ ra được. Nhờ hết vào mày đó. Biên bản cuộc họp. Biên bản quan trọng của 5 cuộc họp đều bị đặc vụ lấy được. Nếu như chúng ta không kịp thời phát hiện ra để cho những biên bản này gửi tới Đài Loan thì sẽ có hậu quả gì? Là đội trưởng để xảy ra chuyện rò rỉ nghiêm trọng này, em có trách nhiệm trong đó. Xin nhận kỷ luật. Điều cô muốn bây giờ không phải là sự kiểm điểm của em mà là phương án giải quyết. Dạ thưa cô, qua cái chết của Trương A Thủy, có thể khẳng định trong nhà máy của chúng ta đang có nội gián. Bây giờ xem ra người mà có thể tiếp cận với biên bản cuộc họp thì chức vụ không thể thấp. Để xảy ra chuyện trò trĩ nghiêm trọng này là thiếu sót của chúng ta trong công tác. Cô đề nghị các tính toán bước tiếp theo của các em sẽ triển khai dựa trên trọng tâm công tác của công trình. Giọt nước ngoài ra, nhất định phải làm tốt công tác bảo đảm an toàn cho tổ chuyên gia rõ. Hồng Mai nhỏ tiếng thôi. Đội trưởng chúng ta đã kiểm tra khắp các ngóc ngách của phòng họp rồi, cũng không phát hiện ra máy nghe lén. Chúng ta có người tuần tra gần 24 giờ một ngày. Tôi đang nghĩ cứ cho là kẻ địch lắp thiết bị nghe lén đi. Nhưng ở đây chúng ta không có nguồn điện thì sao có thể nghe lén trong thời gian dài được. Đừng quên còn có bom bút gì đó. Lúc ở bệnh viện chúng đã phá hỏng mạch điện như thế nào rồi. Không có gì mà bọn chúng không làm được hết đội trưởng. Ở đây không phát hiện điều gì hết. 4 bức tường này đều được làm từ nhà máy được xây dựng. Không phải là lúc đó tên đặc vụ đó đã dùng mánh khóe gì rồi đó chứ. Đội trưởng điều tra sao rồi? Ra đây. Qua thống kê đặc vụ tất cả đã ghi lại 5 cuộc họp. Mỗi lần đều tham gia họp có giám đốc Hàng Bí thư Phan, phó giám đốc Chu, trưởng phòng tổng hợp, phòng hậu cần và kỹ sư sở cùng các thành viên của tổ chuyên gia. Tham gia 4 lần họp có thư ký Lộc của nhà máy chúng ta và trưởng phòng mã của phòng nhân sự. Thưa thư ký Lộc, lại có anh ta sao? Anh ta một lần vắng mặt lại đi làm gì? Anh ta tới bệnh viện nhà máy. Bệnh viện nhà máy. Còn Lý Quang Minh thì sao? Chỉ tham gia học một lần thôi. Một lần có lẽ trưởng phòng. Lý không quan tâm tới chuyện nghiên cứu khoa học. Đội trưởng tôi nghĩ hoài mà không ra nha. Tại sao biên bản cuộc họp quan trọng như vậy mà tên đặc vụ kia lại để ở chỗ của Trương A Thủy? Tất cả những bí ẩn này đều phải được dán lên để điều tra. Rõ ràng phải rồi, lần này Bạch Quỷ không hề nói dối. Nếu như cô ấy không biết về câu đố này thì lần này chúng ta tổn bẫy lớn rồi. Vậy đi, tôi đề xuất cho cô ấy về tổ chăm sóc sức khỏe. Đội trưởng, chuyện này tốt nhất anh nên tự nói với cô ấy. Ngoài ra thì tôi muốn xin chỉ thị. Tiếp theo tôi muốn thử Lộc Thành một chút. Được. Thưa cái Lộc, xin chào chào. Thư ký Lộc công an bạn. Sao cô lại tới đây? Tôi tới tìm giám đốc Hàng nhưng ông ấy không có ở đây. Anh biết ông ấy đi đâu không? Giám đốc đi họp trong thành phố rồi. 3-4 giờ chiều ông ấy mới về. Cô có chuyện gì sao có? Lại có chuyện gấp đó. Có kết quả điều tra sơ bộ về Trương A Thủy rồi. Chúng tôi muốn để ông ấy đọc qua. Có manh mối sao tốt quá rồi. Hay là tôi giúp cô chuyển giao cho giám đốc đi. Có được không? Được không? Đó được mà. Vậy được. Trăm sự nhờ anh nha. Anh nhất định phải tận tay đưa cho giám đốc. Được rồi, yên tâm đi. Vậy thì tôi đi nha. Bạch Quỷ, chị Hồng Mai. Cậu về trước đi, ăn xong rồi sao? Chị qua đây em nói cho chị nghe.
Chị Hồng Mai, em có thể xách thuốc đông y mang qua cho kỹ sư Sở không? Thuốc gì vậy? Hương hoạt kháng thấp than, để điều trị viêm khớp vạn thấp của kỹ sư Sở được chứ? Nhớ là báo cáo tổ công tác đặc biệt, quy trình không được thiếu. Em biết rồi, cảm ơn chị Hồng Mai. Có phải dạo này em nghỉ ngơi không được tốt không? Sao vậy, sắc mặt kém lắm? Chị nói với em trước khi đi ngủ, đừng nghĩ cái gì hết. Lấy nước nóng ngâm chân tuyệt đối tốt. Bạn Hồng Mai, cô là công an mà khuyên người khác ngâm chân. Hai người ai mới là thầy thuốc đông y chứ có vấn đề gì sao? Không phải đâu, nhưng cô nghĩ mà coi. Cô là công an lại kêu thầy thuốc đông y ngâm chân. Chuyên gia kế đừng nói như vậy. Chị ấy đang quan tâm tôi thôi. Bạch nghĩ tôi đang giúp cô đó. Anh giúp tôi chỗ nào chứ? Tôi thấy anh đang chê cười tôi thì có. Chị Hồng Mai nói không sai. Ngâm chân nước nóng khiến cho ngủ ngon hơn, không phải chứ? Được rồi, tôi không nói nổi hai người. Đi ăn cơm đi, không phải chứ? Anh đói thì đi xếp hàng đi, có ai cản anh đâu. Phải rồi, anh đi xếp hàng đi, có ai cản anh đâu. Hai người chung phe từ khi nào vậy? Hai chúng tôi vốn là cùng một phe, lại còn coi nhau là chị em ruột nữa kìa. Hơn nữa còn nhận được món quà rất đặc biệt, anh không có đâu. Thật ra thì cũng không đặc biệt lắm, đó là chiếc vòng tay rotin. Vậy thì cũng có ý nghĩa mà nè. Khoan đã, rotin. Trả đồ về với chủ. Giám đốc Hàn, bây giờ vẫn đang trong giai đoạn điều tra bí mật. Hy vọng ông không để bụng chúng tôi dùng cách này. Tôi rất hiểu xảy ra nhiều chuyện như vậy. Chắc chắn nội bộ nhà máy, thiết bị của chúng tôi có vấn đề. Tất cả mọi người đều có trách nhiệm. Chỉ cần có thể tìm ra tên đặc vụ đang ẩn nấp, thì tôi sẽ toàn lực phối hợp. Tôi đại diện tổ công tác, đặc biệt cảm ơn sự ủng hộ của ông. Nhưng mà tôi cũng khá hiểu con người của Lộc Thành. Con người của cậu ta có chút tật xấu, nhưng mà xuất thân tốt. Bố của cậu ta là anh hùng chiến đấu năm đó. Trong một lần chiến đấu, vì yểm hộ cho chúng tôi cho nên đã hy sinh. Về cơ bản, tôi đều nhìn thấy quá trình trưởng thành của Lộc Thành, từ khi nó còn nhỏ cho tới lớn. Được, tôi hiểu rồi. Vậy tôi đi trước đây được. Lộc Thành này cũng thiệt tình. Mời vào. Chuyên gia kế xin chào, xin chào. Xin chào giám đốc Hàn, là như vậy. Sáng nay tôi và Quách Thụ đi tới nhà xưởng cũ ở phía Tây Viện. Chúng tôi có kế hoạch mới, muốn xây dựng đầm nước thí nghiệm ở đó. Nhà xưởng đó đổ nát lắm rồi. Nếu dùng thì phải sửa chữa nhiều. Khi xưa Sở thấy cải tạo nhà xưởng càng tinh tế hơn. Đương nhiên cũng gần tới, chuyên gia tiện cho việc nghiên cứu. Đây mời mọi người ngồi. Chúng ta thảo luận kỹ hơn đi. Đội trưởng không có vết tích bị động vào. Có khả năng bị động vào nhưng được phục hồi không? Không thể nào đâu. Chỗ dán cho lão Hương ở phòng hội sơ làm có đánh dấu bí mật đặc biệt. Đội trưởng, tôi đã tới phòng kỹ thuật của cục trên thành phố, điều tra không có dấu vân tay của thư ký Lộc. Được phí công rồi. Có phải chúng ta nghi ngờ sai rồi không? Không thể vì một lần thử nghiệm mà đã cho phương hướng của chúng ta là sai. Giám đốc, giấy tờ mà chú cần nè. Giám đốc, bởi vì nhà máy của chúng ta sắp xây mở rộng, các nhân viên mới sẽ lần lượt tới. Vì công trình giọt nước, nhà máy của chúng ta đã tăng thêm cả 100 người. Công việc hồ sơ có cần tôi. Những người mới tới không phải đều đã vượt qua kiểm tra về quê quán và nhà máy ban đầu rồi sao? Chuyện này giao cho phòng nhân sự và phòng bảo vệ. Được rồi, dạ được, để tôi ghi lại. Vậy giám đốc, chuyện sắp xếp cho những nhân viên mới tới, có phải là tôi nên đi làm không? Không cần cậu đâu. Để cho lão Tô của phòng tổng hợp sắp xếp. Giám đốc, vậy gần đây tôi phải làm cái gì? Phối hợp với các nhân viên mới tới để báo cáo. Tôi còn có việc. Còn những chuyện khác nói sau đi. Ai đó là tôi đang Dương. Có chuyện gì mở cửa ra trước đi. Đứng đó nói luôn cũng được, tôi đang bận đó. Đứng ngoài cửa làm sao mà nói rõ được hả? Vậy thì chờ một chút.
Có chuyện gì? Đứng đây nói luôn sao? Được rồi, vào đi. Phòng bừa bộn thiệt đó, không phải chuyện của anh. Giúp một tay đi. Cầm chắc đó. Cô giặt ra giường bằng nước không sao? Anh vạch ra giường không bằng nước hả? Cô cũng phải dùng chút xà bông chứ. Cô tiết kiệm quá rồi. Đừng có nói nhảm nữa, có chuyện gì? Là như vậy, tôi nói với anh, nếu như mà muốn ra nhà máy thì anh tới tổ công tác đặc biệt báo cáo được không? Tôi không ra nhà máy chỉ là chút chuyện nhỏ thôi. Chuyện nhỏ? Chuyện nhỏ gì nè nè, đừng dừng lại. Lại như vậy, chiếc vòng tay đó của bạch quỷ đó, chiếc vòng tay này có thể giúp cho công trình giọt nước của chúng tôi một chuyện lớn. Một chiếc vòng tay thì giúp được gì cho công trình giọt nước? Đừng có nói là anh thích chiếc vòng tay mà bạch quỷ tặng cho tôi đó nha. Thích cái gì tôi nói nghiêm túc mà. Chiếc vòng tay đó rất có khả năng giải quyết một vấn đề lớn cho công trình giọt nước của chúng tôi. Một cái vòng tay. Sau đây không đeo vòng tay thì không làm việc sao? Để nghiên cứu. Ha. Một cái vòng tay. Chiếc vòng tay này thì nghiên cứu được cái gì chứ nó? Tôi nói cô cũng không hiểu đâu, anh nói đại đi. Được, chiếc vòng tay này có thể là rotin. Thành phần chính của rotin là titan GSX. Titan GSX có thể chiết xuất kim loại titan. Kim loại titan là vật liệu quan trọng cho tàu ngầm của công trình giọt nước. Chúng tôi nói như vậy thì cô hiểu chưa? Lấy ra đây. Không phải chứ, đây là thái độ anh cầu xin người khác sao? Được rồi, được rồi. Cô cho tôi mượn một chút đi, một hạt thôi cũng được. Nói vậy nghe còn được. Chỉ một hạt thôi đó. Một hạt là đủ rồi. Cái này chính là rotin thật sao? Một khoáng chất quan trọng để chiết xuất titan. Phân tích cho thấy hàm lượng titan GSX rất là cao. Giáo sư Sở lần này hàm lượng titan cao hơn nhiều so với mẫu lần trước chúng ta tìm thấy ở Đông Sơn đó. Hay chúng ta đi Đông Sơn một chuyến? An Văn Sơn cũng từng nhắc tầm quan trọng của titan đối với vỏ tàu ngầm trong nghiên cứu của mình. Đăng Dương, cậu tìm thấy rotin này ở đâu đó? Có thể lấy thêm một chút không? Chúng ta phải thực hiện các thí nghiệm tinh chế để nắm được dữ liệu thực nghiệm. Không phải chứ? Còn cần nữa sao? Vừa muốn câu cá, lại vừa lấy lửa dọa cá. Liệu cá có cắn lưỡi câu của cậu không? Tôi còn tưởng bác sĩ Bạch đây sẽ không tới đúng hẹn kia, chứ cứ tới tìm tôi chữa bệnh. Là anh có ý đồ gì phải không? Ông nói coi. Cú mèo, cú mèo. Cú mèo đã chết từ 9 năm trước rồi. Có người chết là chết thật. Còn có người chết có thể hồi sinh. Bác sĩ Bạch thuộc trường hợp thứ hai. Tôi ở đây rất lâu rồi không câu được cá. Ở đây còn cái cần câu. Bác sĩ Bạch có nhã hứng câu cá cùng tôi không? Tìm tới tôi không chỉ vì câu cá có đúng không? Chính là câu cá. Câu con cá lớn công trình giọt nước. Cậu ở đây không câu được cá, cá cũng sẽ không cắn câu của cậu. Sao lại nói như vậy? Cậu thả mồi này lâu quá. Nó bị thúi và bốc mùi rồi, trừ khi con cá đó ngốc nghếch. Vậy nếu như chúng ta may mắn thì sao không có chúng ta? Chỉ có cậu thôi.
Cậu quá tự tin thì ngược lại thành ra ngu ngốc. Sự tự tin của tôi tới từ ông đó. Chúng ta cùng nhau làm, nhất định có thể câu được một con cá lớn. Tôi không có cái nhã hứng đó đâu, cậu tự mình câu đi. Rồi ông sẽ có nhã hứng thôi. Ít nhất là Bạch Quỷ. Đương nhiên còn bao gồm cả ông. Sau này có thể sống một cuộc đời vinh hoa phú quý. Tôi nhắc nhở cậu, nếu các người dám nhắm vào con gái của tôi thì có tin không? Tôi có thể xử cả đám người các cậu luôn đó. Bác sĩ Bạch, ông nghĩ đi đâu vậy? Tôi chỉ là muốn câu cá cùng ông thôi mà. Bác sĩ Bạch, nếu ông không muốn câu cá thì có thể giúp tôi làm chút muội câu cá không? Ông không từ chối tôi chứ? Nếu tôi từ chối thì sao? Những ngày sắp tới của ông và Bạch Quỷ có thể sẽ sang một chàng khác.